Thẩm Thiên Họa vừa vẽ bánh cho đại thúc, vừa nhét tiền vào trong túi. Vợ chồng Mã Lệ Mai làm sao mà ngồi yên được nữa. Lại lão nhị vội vàng móc từ trong túi ra 20 tệ, đưa cho Thiên Họa. Cháu cầm lấy, về nhà lo mà học hành cho tốt, tương lai trở thành người có tiền đồ. Nhị thúc, thúc đưa tiền cho cháu làm gì? Tiền mua sách đại thúc đã đưa cho cháu rồi. Cháu không thể lấy tiền của thúc được. Cho cháu thì cháu cứ cầm lấy. Sao đại thúc cho thì cháu lấy, mà nhị thúc cho cháu lại không lấy chứ? Vậy thì cháu cảm ơn nhị thúc. Sau này cháu thành đạt rồi cũng sẽ không quên thúc đâu. Thiên Họa nhận tiền rồi cũng không quên vẽ cho nhị thúc một cái bánh. Nhưng hai người thúc cũng không quên việc quan trọng nhất. Thiên Họa à, ta và nhị thúc của cháu cho cháu chút tiền này chẳng là gì đâu. Nếu cháu muốn tiếp tục đi học thì vẫn phải đề phòng Trần Anh Muội tài giá. Cũng không hẳn là đề phòng nó tài giá. Nó muốn tài giá cháu cũng chẳng cản được. Việc cháu cần làm là bắt nó để con của Hồng Văn lại. Cả số tiền nó kiếm được cũng phải để lại. Còn nó muốn gả đi đâu thì gả. Đúng vậy. Ta thấy hôm nay cháu đừng về nữa. Đợi ngày mai bọn ta gọi cả tiểu thúc của cháu cùng đến nhà cháu, bắt Trần Anh Muội phải giao tiền ra. Thẩm Thiên Họa mặt cười nhưng lòng không cười, mặc cho bọn họ nói gì, đều là nghe tai này lọt tai kia. Anh đột nhiên nảy ra ý định, hay là dọn sạch túi tiền của bọn họ luôn, để bọn họ tốn tiền mua lấy một bài học. Đại thúc, nhị thúc, ba ngoại cháu đâu rồi? Ở bên nhà tiểu thúc của cháu ấy. Lát nữa cơm chín rồi hãy đi gọi bà. Hay là bây giờ mời bà qua đây luôn đi, đã nhiều năm rồi cháu chưa được gặp bà. Cháu muốn nói chuyện với bà một chút. Nghe Thẩm Thiên Họa nói vậy, hai người anh em nhà họ lại đột nhiên cảm thấy an lòng. Lại lão đại quay người đi ra cửa đón mẹ. Anh tiếp tục nói với lại lão nhị, nhị thúc, trong thôn có tiệm tạp hóa không ạ? Cháu có thể đi mua một chai nước ngọt không? Hôm nay mọi người đoàn tụ, cháu muốn dùng nước ngọt thay rượu mời thúc và đại thúc uống vài ly. Ui chao, đúng là nên chúc mừng một chút. Nhưng sao có thể để cháu bỏ tiền ra được? Nhị thúc đi mua ngay đây. Đại thím ơi, trưa nay chỉ ăn thịt thôi sao? Có thể xào thêm mấy món rau xanh không ạ? Đương nhiên là được rồi. Rau xanh nhà mình không thiếu. Giờ thím đi hái ít rau ngay đây. Chẳng mấy chốc, ba người lần lượt rời đi, chỉ còn lại Mã Lệ Mai và Thẩm Thiên Họa trong bếp. Nhị thím, một mình thím làm không xuể đâu. Để cháu giúp thím nhóm lửa nhé. Không cần đâu, trong bếp nóng lắm. Cháu ra ngoài ngồi đi. Không sao đâu, ở nhà cháu cũng hay nhóm lửa. Cháu không biết phòng củi ở đâu. Cháu đi ôm ít củi về đây giúp thím. Mã Lệ Mai đúng là một mình bận không xuể thật, nên không nghĩ ngợi gì, quay người đi về phía phòng củi. Thiên Họa vội vàng tìm một cái cặp lồng, cởi hết chỗ móng giò lại. Sau đó lấy con gà còn chưa kịp hầm và con vịt bỏ riêng vào hai cái túi na lan. Cuối cùng, tay trái xách gà vịt, tay phải xách cặp lồng rồi lặng lẽ rời khỏi nhà thím. Tối nay chị dâu và con bé có lộc ăn đồ tươi rồi. Hi hi, khi hai người thúc thúc vội vã về đến nhà, thì các thím đã phát hiện ra gà vịt đã làm sạch, cùng với móng giò đang hầm trong nồi đều biến mất sạch. Hai anh em thật không thể tin nổi. Không ngờ rằng lại bị một đứa trẻ mười mấy tuổi sai như trong chóng. Thằng danh đáng chết này dám lừa lão tử sao? Nó chắc chắn chưa đi xa đâu. Để tôi đi bắt nó về. Tiếc cho 20 đồng bạc của tôi quá. Tôi cũng đi cùng. Khi hai anh em chạy từ nhà ra tận đầu làng, cũng không thấy bóng dáng Thẩm Thiên Họa đâu cả. Đành phải hậm hực quay trở về nhà. Đại ca, đừng vội đuổi theo thằng nhóc đó nữa. Mau về cứu đàn lợn nhà anh đi. Ông nó ơi, cửa chuồng lợn không biết sao lại mở rồi. Lợn chạy ra ngoài hết rồi. Còn có 2 con bị rơi xuống hố phân nữa. Mau về cứu lợn nhanh lên. Đúng là đồ sói mắt trắng vô ơn. Thật là tức chót đi được mà. Cùng lúc đó, Thiên Họa đã mang theo đồ đạc lên chiếc xe ba gác để quay lại thị trấn. Cậu ấy đến hiệu sách trước, dùng tiền lẻ mà đại thúc đưa, mua một cuốn sách về xây dựng hầm Bingasi, kỹ thuật thực hành và bảo trì. Sau đó mang theo tất cả đồ đạc lên xe máy cày để về làng. Về đến nhà đã là hơn 2 giờ chiều. Chú đi đâu thế? Chẳng phải nói là đi thư viện trên phố sao? Hi hi, chị dâu, em đi săn rồi. Đây đều là đồ em lấy từ nhà đại thím về đấy. Sao chú lại đến nhà đại thúc rồi? Đúng rồi, em tình cờ gặp nhị thím ở hiệu sách. Bà ta cứ nhất quyết đòi em về nhà ăn cơm. Thiên Họa vừa đưa đồ cho chị dâu, vừa kể lại đầu đuôi sự việc cho chị nghe. Nhưng chuyện chính cậu là người mở cửa chuồng lợn thì cậu không tiết lộ. Chị dâu, chị không giận em chứ? Cái thằng nhóc này là mưu mẹo thật đấy. Sao chị lại phải giận chứ? Em đã chơi xỏ họ, có lẽ họ sẽ tìm đến tận nhà đấy. Đến lúc đó chúng ta tính sao? Đến thì đến thôi. Đây là địa bàn của chúng ta, chẳng lẽ lại để họ bắt nạt sao? Yên tâm đi, chị dâu từ nhỏ đã không sợ phiền phức rồi. Chỉ cần bọn họ dám đến, chị nhất định sẽ mắng cho bọn họ biến đi. Nếu chị gái em có ở nhà thì tốt quá. Chị ấy một mình cũng chấp cả hai chúng ta. Em cam đoan bọn họ có đến cũng không bước chân nổi vào cửa nhà mình. Vừa nhắc đến Thẩm Uyển Dung, Trần Anh Muội liền không biết phải nói với Thiên Họa thế nào về tin tức anh trai cậu ấy gặp chuyện. Con bé này tính cách rất giống chị, từ nhỏ cũng không sợ chuyện gì. Trong khi Thiên Họa đang vui vẻ hầm gà hầm vịt trong bếp, Tinh Tinh đang ngủ trưa bỗng nhiên tỉnh dậy. Mẹ ơi, lúc nãy con nằm mơ. Con mơ thấy gì thế? Con mơ thấy con được ăn đùi gà. Thơm ơi là thơm.
Mẹ ơi, mẹ có ngửi thấy không? Thật sự có mùi đùi gà thơm lắm. Nó bay ra từ trong giấc mơ của con luôn đấy. Ha ha ha. Không phải mùi thơm bay ra từ giấc mơ của con đâu. Là chú Thiên Họa đang hầm gà hầm vịt ở trong bếp đấy. Chú Thiên Họa đang hầm gà. Hầm thêm lúc nữa chắc là chín rồi. Lát nữa nướng cái đùi gà cho cháu ăn nhé. Thiên Họa, hôm nay em đi mua gà đấy à? Không phải mua đâu, cái này là do em đi săn được đấy. Đúng lúc này, bà ngoại ở trên lầu ngửi thấy mùi thơm, cũng đi xuống phòng khách. Bà thắc mắc hỏi, chẳng phải lễ Tết gì? Cũng chưa đến giờ ăn cơm tối. Sao lại hầm gà thế này? Bà ngoại ơi, chú Thiên Họa đi săn đấy. Đây là con gà chú ấy săn về được. Thơm quá, ngon hơn gà mua nhiều ạ. Bà cụ đương nhiên là không tin. Trần Anh Muội bê một chậu gà từ trong bếp ra, giải thích, Thiên Họa qua nhà bà ngoại nó chơi. Cái này là nó mang từ nhà cậu nó về đấy. Trưa nay chúng ta ăn gà. Tối nay còn có một nồi móng giò với một con vịt nữa. Còn có cả móng giò với vịt nữa à? Cháu phải ăn một bữa thật ngon lành mới được. Nhưng mối quan hệ giữa nhà họ Thẩm và nhà họ Lại đã nhiều năm nay không qua lại rồi. Nghe nói là đã đến mức cạch mặt nhau cho đến tận lúc trước. Mẹ đừng có lo lắng nhiều như thế. Không trách người được đâu. Hôm nay chúng ta cứ ăn uống xả láng đi. Ngày hôm sau, Trần Anh Muội đã chuẩn bị sẵn tâm lý người nhà họ Lại sẽ tìm đến cửa. Ngay khi Thiên Họa chuẩn bị ra ngoài đo đạc để vẽ bản vẽ, người nhà họ Lại của Nhiên đã tìm đến. Thẩm Thiên Họa, cái đồ đáng ghét kia, mau cút ra đây cho tao. Một tập không đủ xem, hãy xem video ghi mở đầu trang. Con có thể xem thêm 5 tập nữa đấy. Cháu ngoại đến nhà cậu chơi, không những âm thầm thả heo nhà người ta đi, mà còn gói hết sạch gà, vịt và móng giò đang hầm trong bếp, lén lút mang về nhà mình. Kết quả là ngày hôm sau cậu mợ đã tìm đến tận cửa. Thẩm Thiên Họa, cái đồ đáng ghét nhà mày, mau cút ra đây cho tao. Các người là ai? Sao lại hung dữ với Thiên Họa nhà tôi? Mau tránh ra cho tôi. Đây chắc là con bé mà Trần Anh Muội sinh ra. Tuổi thì không lớn, nhưng tính khí thì y hệt mẹ nó. Dám nói xấu mẹ tôi. Tin hay không tôi xé nát cái miệng thối của bà. Cút hết đi cho tôi, nếu không tôi thả dây húc mông các bà bây giờ. Ngay lúc này, Trần Anh Muội từ trong sân bước ra, nhanh chóng kéo Tinh Tinh ra sau lưng. Các người đến đây làm gì? Trần Anh Muội, cô bảo Thẩm Thiên Họa ra đây cho tôi. Thằng danh này đã trộm của nhà tôi một con gà, một con vịt và một nồi móng giò đã hầm xong. Vẫn chưa hết đâu. Thằng lòi này còn thả cho lợn nhà tôi chạy mất. Có 2 con rơi xuống hố phân rồi. Chúng tôi phải vất vả lắm mới vớt được chúng lên. Nhắc đến chuyện vớt lợn, Trung Ái liên tức đến nghiến răng. Bà ta và Đại Thúc phải nhảy xuống tận hố phân mới vớt được lợn ra đấy. Bà nói láo, đó là do chú đi săn về mà, chứ không phải trộm từ nhà các bà đâu. Tinh Tinh, con đừng nói nữa, để mẹ nói chuyện với họ. Mắt nào của các bà thấy Thiên Họa nhà tôi thả lợn nhà các bà chạy hả? Cái đó còn cần phải thấy sao? Ngoài nó ra, còn ai vào đây nữa? Không biết cô dạy bảo đứa trẻ kiểu gì mà lại dạy ra một đứa hư hỏng như vậy. Bà nói cái gì? Nghe thấy 2 chữ hư hỏng, sắc mặt Trần Anh Muội lập tức trầm xuống. Thẩm Thiên Họa tuy là em chồng của cô, nhưng lúc cô gả đến đây, cậu ấy mới có 6 tuổi. Có thể nói trong lòng cô, Thẩm Thiên Họa giống như em ruột của mình, thậm chí còn như con ruột vậy. Mã Lệ Mai, ba không có bằng chứng mà dám đến nhà tôi ăn nói rằng bậy. Tất cả cút hết đi cho tôi, cho dù cửa chuồng lợn không phải nó mở, thì gà vịt móng giò nhà tôi chắc chắn là nó trộm rồi. Nghe thấy tiếng động bên này, hàng xóm Na, thím Ba và mẹ con Chu Anh Hoa cũng ló đầu ra, xem náo nhiệt. Chẳng mấy chốc dân làng xung quanh cũng vây lại. Trần Anh Muội chắc chắn là gặp chuyện rồi. Nhiều người bên nhà ngoại tìm đến tận cửa như vậy mà, chuyện chắc chắn không nhỏ đâu. Đáng đời lắm. Một con gà một con vịt mà các người cũng dám mở miệng nói sao? Các người là Đại Thúc, nhị thím ruột thịt của Thiên Họa. Những năm qua đã cho đứa trẻ này ăn được mấy miếng cơm nhà các người. Đại thím, nhị thím, không phải 2 người cứ nhất quyết kéo cháu về nhà mình ăn cơm sao? Đã không muốn cho cháu ăn đồ nhà mình, tại sao còn cứ phải kéo cháu đi chứ? Câu này vừa nói ra, mấy người họ lập tức cứng họng. Dù sao thì đúng là chính họ đã ép cậu ấy về nhà mình thật. Lúc này nhị thúc lớn tiếng phản bác, thằng danh con, chúng ta gọi mày về nhà ăn cơm, chứ không bảo mày mang con gà đã làm thịt rồi đi đâu nhé. Mày thế này không phải là ăn trộm thì là gì? Còn nữa, trả lại 20 đồng tao đã đưa cho mày đây. Đúng vậy, còn mời mấy đồng tiền tiêu vặt tôi đưa cho nữa. Đều tại cái giống xấu xa rất cả người thân như mày, trộm đồ ăn của chúng tao, lại còn lừa lấy tiền của chúng tao nữa. Đại Thúc, chẳng phải chú nói dù khổ cực đến mấy cũng không được để việc học chịu khổ, bảo cháu cầm tiền đi mua sách sao? Nhị Thúc, chú cũng nói không thể chỉ nhận tiền của Đại Thúc, mà cũng phải nhận tiền của chú nữa mà. Đó đều là do các chú cứ nhất quyết đưa cho cháu thôi. Hơn nữa, cháu là học sinh thì lấy đâu ra tiền? Bây giờ tao không muốn cho mày nữa. Mày không có tiền thì để chị dâu Trần Anh Muội của mày trả đi. Tôi trả á? Dựa vào cái gì mà tôi phải trả? Cô là chị dâu nó, cô không trả thì ai trả? Các người còn là Đại Thúc, nhị thúc ruột của nó đấy, là chú ruột thân hơn.
Hay là người chị dâu không có quan hệ huyết thống thân hơn? Bắt tôi bỏ tiền ra. Lời này nói ra không sợ người ta cười rụng răng à? Lời vừa dứt, hai người chủ tức đến nghiến răng nghiến lợi. Nhưng nhị thím Mã Lệ Mai đột nhiên sáng mắt lên. Thiên Họa, cháu tự nhìn đi. Chúng ta đã nói rồi, Trần Anh Muội là kẻ vô ơn bạc nghĩa. Sớm muộn gì cô ta cũng mang số tiền anh cháu kiếm được để đi lấy chồng khác. Giờ thì lộ bộ mặt thật rồi nhé. Đúng thế, bây giờ thấy rồi chứ. Chúng ta chỉ mới thử một chút thôi, là cô ta đã lộ nguyên hình rồi. Giờ đã biết ai tốt với cháu, ai không tốt với cháu chưa? Ý của các người là các người cố tình đòi tiền để cho chị dâu tôi thấy sao? Thực ra là sẽ không đòi tiền lại đâu đúng không? Đó là đương nhiên rồi, làm gì có chuyện thúc cho cháu tiền mà còn đòi lại chứ. Chúng ta chỉ muốn cháu nhìn rõ bộ mặt thật của chị dâu thôi. Sao mà thật sự đòi tiền lại được chứ? Hai anh em họ vừa dứt lời, bỗng cảm thấy mình đang bị đưa vào thế khó. Chỉ đành cắn răng bỏ qua mấy chục tệ đó vậy. Nếu Thẩm Thiên Họa chịu đứng về phía họ, cùng nhau đòi lại tiền trong tay Trần Anh Muội, thì mấy chục tệ này có đáng là bao? Thiên Họa à, vẫn chưa mời chúng ta vào nhà ngồi sao? Rót cho các thúc các thím chén nước đi chứ. Không được vào, nhà chúng cháu không hoan nghênh mọi người. Mọi người là đồ xấu xa. Thiên Họa, mau đi mở cổng nhà mình ra đi. Cái con nhỏ danh này. Người lớn đang nói chuyện, trẻ con xen mồm vào làm gì? Ra chỗ khác chơi đi. Bà quát tháo cái gì hả? Lỡ làm Tinh Tinh sợ thì sao? Chị cháu đã nói rồi, không được để mọi người vào nhà. Nếu cháu để mọi người vào, lát nữa chị ấy về sẽ oánh chớt cháu mất. Thằng danh này, rốt cuộc mày đứng về phe nào hả? Vừa nãy chị dâu mày nói không thân thiết với mày, chỉ có chúng ta mới thân thiết với mày thôi. Mày cũng nghe thấy hết rồi đấy. Cháu cũng chịu thôi. Chị cháu đã hạ mệnh lệnh sắt đá rồi, hay là thím gọi điện cho chị cháu đi. Nếu chị ấy bảo có thể vào, cháu lập tức mời mọi người vào ngay. Còn pha trà mời mọi người nữa. Vừa nhắc đến Thẩm Uyển Dung, Mã Lệ Mai và Trung Ái Liên liền cảm thấy rùng mình. Năm đó bị cô cháu gái này mắng cho tơi bời, mà chẳng dám cãi lại một câu, bảo bọn họ gọi điện cho Thẩm Uyển Dung, thì có cho 10.000 lá gan họ cũng không dám. Ngay lúc này, trong đám đông náo nhiệt, bỗng có một cô gái xách hành lý đi tới. Mọi người làm gì thế? Sao nhà mình lại náo nhiệt thế này? Ái cha, là Uyển Dung về rồi đấy à? Chị dâu cháu gây họa lớn rồi, các thúc các thím đang đến nhà cháu đòi công đạo đây. Nghe thấy tiếng nói, mọi người lại lão đại quay đầu nhìn ra phía sau. Sắc mặt lập tức thay đổi lớn. Còn Trần Anh Muội và Thẩm Thiên Họa ở phía sau thì mắt lại sáng rực lên. Mấy người sao lại đến đây? Uyển Dung, cháu đi học về rồi đấy à? Cháu về đúng lúc lắm. Hôm nay bọn ta đến đây là để đòi tiền đi học cho Thiên Họa. Tiền đi học gì cơ? Tiền đi học của Thẩm Thiên Họa. Từ khi nào đến lượt các người đến đòi? Dung à, không phải anh trai cháu gặp chuyện ngoài biển rồi mất rồi sao? Bọn ta mới bảo qua đây. Bà nói bậy bạ gì đó? Dám nói thêm một câu nào về anh tôi nữa, tin tôi vả vỡ mồm bà không? Vừa nghe thấy thế, Mã Lệ Mai lập tức không dám ho he gì nữa. Bọn họ vốn đã sớm nếm mùi lợi hại của cô nàng này rồi, nhưng Trung Ái Liên bên cạnh vẫn còn nuôi hy vọng. Uyển Dung à, nhị thím của cháu không phải đang rủa anh trai cháu đâu. Anh trai cháu thực sự đã. Cút, cút, cút. Ai cho mấy người đến nhà tôi? Cút hết ra ngoài cho tôi. Tôi chẳng phải đã nói rồi sao? Nhà tôi không hoan nghênh mấy người. Một tập xem chưa đã? Video ghi mở trang chủ còn có thể xem thêm 5 tập nữa đó. Cút, cút, cút. Ai cho các người đến nhà tôi? Nhà tôi không hoan nghênh các người. Hai chị em nhà các người thật không biết tốt xấu. Bọn ta có lòng tốt đến giúp các người giành tài sản, vậy mà dám coi lòng tốt của bọn ta như rác rưởi. Để rồi xem Trần Anh Muội ôm tiền bỏ trốn. Hai chị em đừng có mà tìm bọn ta khóc lóc. Thẩm Uyển Dung đặt hành lý xuống, tiện tay vừa lấy một cái xẻng, lại lần nữa kích động quát lên. Chuyện đó cũng không cần các người phải lo. Còn không cút tôi sẽ cho các người ăn phân heo. Cút hết đi cho tôi. Thẩm Thiên Họa, cháu về nhà hãy suy nghĩ cho kỹ. Rốt cuộc ai mới là người thân của cháu? Anh trai cháu mất rồi. Cháu là đinh nam duy nhất của nhà họ Thẩm này đấy. Cháu phải suy nghĩ cho kỹ vào. Một câu anh trai cháu mất rồi lập tức chọc giận Thẩm Uyển Dung đang cầm xẻng. Cô xúc một đống phân bò rồi dùng sức vung mạnh. Phân bay tung tóe như hoa rụng rơi xuống đầu 4 người họ, và cả trên quần áo nữa. Người nào người nấy đều lấm lem tơi tả. Thẩm Uyển Dung, cái đồ đàn bà dữ dằn kia, sau này cô chắc chắn sẽ không gả đi đâu được đâu. Mau đi thôi, đừng chọc vào mụ điên này nữa. Cô ta chuyện gì cũng dám làm đấy. 4 người vừa đi vừa chửi bới, nhanh chóng biến mất khỏi tầm mắt của nhà họ Thẩm. Trước cổng nhà họ Thẩm vốn đang náo nhiệt, bỗng chốc trở nên yên tĩnh vô cùng. Thẩm Uyển Dung xách chiếc vali, bước nhanh đến trước mặt chị dâu. Uyển Dung, sao em lại về đây? Chị dâu, hai mụ tám kia nói có đúng không? Anh trai em đừng nghe họ nói bậy bạ. Anh trai em không sao đâu. Thật không? Chị không lừa em chứ? Mau vào nhà đi. Vào nhà rồi chị kể từ từ cho nghe. Chị, để em xách hành lý giúp chị cho. Đúng rồi, cái con bé Tinh Tinh đâu rồi? Thấy cô về rồi. Chắc là trốn đi đâu rồi. Con bé này, cô có ăn thịt người đâu. Trốn cô làm gì chứ? Vào đến phòng khách, còn chưa kịp lên lầu cất hành lý, Thẩm Uyển Dung đã không thể chờ đợi thêm để biết tin tức về anh trai ruột. Uyển Dung, đúng là có tin đồn truyền về, nhưng gần đây chị luôn theo dõi báo chí và tin tức,
Hoàn toàn không thấy có tin tức gì về việc con tàu của anh trai em gặp nạn. Cho nên tin tức anh trai em gặp chuyện cũng có thể là thật sao? Wow. Uyển Dung, em đừng khóc đã, anh trai em chưa chắc đã gặp chuyện đâu. Tóm lại, sống phải thấy người, mắt phải thấy xác, em nói đúng không? Nếu anh trai em thực sự gặp chuyện trên biển thì lấy đâu ra xác chứ? Biết đâu được, sớm đã bị cá mập rỉa không còn cả bộ xương rồi. Nhưng bên công ty vận tải cũng không hề báo tin gì. Nếu anh trai em thật sự gặp chuyện, phía công ty chắc chắn sẽ cử người đến thăm hỏi rồi. Khi biết tin anh trai ruột gặp nạn, nước mắt của Thẩm Uyển Dung cứ thế tuôn rơi không ngừng. Cho dù chị dâu có khuyên nhủ thế nào, phải hồi lâu sau mới lấy lại được bình tĩnh. Cô ấy mở lời, chị dâu, chị có địa chỉ của công ty vận tải không? Ngày mai em sẽ bắt xe trực tiếp đến đó hỏi cho rõ ràng. Công ty vận tải ở tận Bành Thành. Xa như vậy sao em đi được? Năm nay em vừa tốt nghiệp, không được để lỡ việc phân công công tác. Việc trực tiếp đến công ty vận tải để hỏi han tình hình không phải là Trần Anh Muội chưa từng nghĩ tới, chỉ là cô còn phải trông nom 3 đứa trẻ và cả Thẩm Thiên Họa, nên hoàn toàn không thể rời đi được. Còn về điện thoại bên đó thì cũng luôn không có người nhấc máy. Đừng khóc nữa, hãy nói với Tinh Tinh là anh trai em không sao. Nếu em khóc quá đau lòng, con bé sẽ đoán ra mất. Chị dâu, khi anh trai em còn ở nhà, chị vốn đã phải sống cảnh quá phụ. Nếu anh ấy thực sự đã chết, chị định sẽ thủ tiết vì anh ấy cả đời sao? Chị vẫn còn trẻ như vậy. Nếu anh em thực sự xảy ra chuyện, chị hãy tìm người nào đó mà tài giá đi. Làm gì có ai lại khuyên chị dâu tài giá như em chứ? Cô đừng đau lòng nữa. Chị tự có tính toán của mình. Em chưa bao giờ xem chị là chị dâu cả, mà luôn coi chị như chị gái ruột của mình. Lúc chị gả cho anh trai em, anh ấy chỉ là một kẻ nghèo kiết xác. Là hai người đã cùng nhau gây dựng nên gia đình này. Con bé ngốc này, em đừng lo lắng cho chị nữa. Công việc của mình mới là quan trọng. Thẩm Uyển Dung đơn giản thu dọn hành lý trong phòng. Sau đó nhiệt tình chào hỏi Trần Lão Thái. Chị dùng phòng chứa đồ của nhà mình để mở một xưởng gia công. Vì bận rộn không xuể nên mới bảo mẹ sang giúp trông 2 đứa nhỏ. Vất vả cho bác quá à? Đến không vất vả đâu. Chị dâu cháu mới là người vất vả. Nó chẳng để bác làm gì cả. Suốt ngày bác chỉ có hưởng phúc thôi. Còn Tinh Tinh đâu rồi? Vây được nửa ngày rồi mà chẳng thấy bóng dáng con bé đâu. Chắc là ở trên lầu rồi. Thẩm Uyển Dung tìm trên lầu hồi lâu. Cuối cùng dưới sự giúp đỡ của Trần Anh Muội, trong một căn phòng trống ở góc tầng 2, đã tìm thấy Tinh Tinh. Cô bé đứng thẳng tắp sát vào chân tường, sắc mặt vẫn còn vương chút sợ hãi. Tinh Tinh, con đứng đó làm gì vậy? Đang bị phạt đứng à? Đến dạ không có phạt đứng. Con muốn ở trên lầu chơi một lát. Vậy để anh cô chơi với con nhé. Mới đó mà không gặp. Con đã cao thế này rồi. Không muốn đâu. Con tự chơi một mình là được rồi. Không cần đi theo đâu. Cô cứ đứng đó đi, đừng có qua đây. Vừa nghe Tinh Tinh nói vậy, Thẩm Uyển Dung liền ngẩn người ra. Mới có hơn nửa năm không gặp, sao Tiểu Bất Điểm lại xa cách với cô ấy như vậy? Cô quay sang nhìn chị dâu, muốn tìm câu trả lời từ chị ấy. He, sao thế? Lần trước con bé hỏi chị khi nào em được nghỉ về chơi. Chị bảo em tốt nghiệp xong là đi làm ở bệnh viện, phải tiêm thuốc và dùng dao mổ cho bệnh nhân. Chắc là con bé. Chị dâu à, sao chị có thể phá hỏng hình tượng dịu dàng của em trước mặt Tinh Tinh chứ? Chị cũng không ngờ con bé lại sợ bác sĩ đến vậy. Lúc đầu chỉ định trêu con bé một chút thôi. Thẩm Uyển Dung lườm chị dâu một cái, rồi mỉm cười ngồi xổm xuống nói với Tinh Tinh. Tinh Tinh, con đừng nghe mẹ con nói bậy. Bác sĩ không phải ai cũng cầm dao mổ đâu. Cô không có cầm dao, cô chỉ kê đơn thuốc cho bệnh nhân thôi. Con không tin đâu. Trong hòm đó chắc chắn đựng kim tiêm và dao mổ. Đừng sợ, Tinh Tinh, anh cô thật sự không cầm dao mổ mà. Lại đây, cô dẫn con ra tiệm tạp hóa mua kẹo ăn nhé. Đúng lúc này, trong sân có 3 người đàn ông đến xay sát gạo. Mỗi người họ vác một bào thóc, đều dùng loại bao phân bón giống hệt nhau. 3 vị đại ca, các anh đi cùng nhau à? Không, chúng tôi không quen nhau. Cùng đến xay gạo một lúc, lại dùng bao giống nhau. Không lẽ lại trùng hợp vậy sao? Có khách đến làm ăn, chẳng có lý do gì để từ chối. Trần Anh Muội cũng không nghĩ ngợi nhiều, liền dẫn 3 người vào xưởng gia công. Nhưng họ đột nhiên yêu cầu cứ đổ chung thóc của chúng tôi vào mà xay. Dù sao thì cũng là gạo cả, làm vậy cho tiết kiệm thời gian. Đúng vậy, lát nữa tôi còn có việc. Nhanh lên chút đi. Trộn hết vào nhau thì sao phân biệt được của ai với ai? Còn cám thì tính sao? Tôi không lấy cám, cứ xay chung đi. Tôi cũng không lấy cám. Cả 3 người đàn ông đều không cần cám, còn đều đồng ý trộn chung để xay. Điều này khiến Trần Anh Muội càng thêm nghi hoặc. Cô có xay không? Nếu không xay tôi ra thị trấn xay đấy. Lằng nhằng quá, xay đi. Xay ngay đây, cô mở cửa tiệm ra. Để tôi giúp cô đổ lúa vào nhé. Phụ nữ các cô cũng chẳng có sức mấy. Trước kia việc đổ lúa đều do Trần Anh Muội tự tay làm. Mấy người này có chút kỳ lạ. Cô ấy chỉ muốn sớm xay xong để bọn họ rời đi. Nhưng ngay khi cô mở cửa tiệm, lúa mới xay được một nửa. Ngồi đến tờ máy xay gạo đột nhiên gặp sự cố, phát ra âm thanh hỏng hóc. Sau khi ngắt cầu dao rồi nhìn kỹ lại, bèn trong miệng phễu, không ngờ lại có một cục cân sắt to bằng của trứng gà. Nó đã đánh nát vụn bánh răng và sàng gạo của máy rồi. Các người cố tình đến phá máy xay gạo của tôi đúng không? Ai sai các người đến? Một tập xem không đã.
Video ghi ở trang chủ còn có thể xem thêm 5 tập nữa nhé. Ba người đàn ông vì để phá hoại việc kinh doanh xay gạo của nhà Tinh Tinh, bọn họ đã trộn sẵn của cân vào lúa từ trước, làm hỏng các linh kiện bên trong máy xay gạo. Sau khi đắc thủ, mấy người đó đang định chuồn đi thì đột nhiên bị anh Muội túm lấy cánh tay của một trong số những người đàn ông. Không được đi, các người đều không được đi. Cô dựa vào cái gì mà không cho chúng tôi đi? Cô là ông trời chắc. Cô bảo không được đi là không được đi à? Đúng là chưa thấy ai làm ăn như cô cả. Chúng tôi không muốn xay gạo nữa cũng không được sao? Buông tay ra mau, tôi thấy cô muốn bán đàn ông đến phát điên rồi đấy. Thấy đàn ông là không chịu buông tay. Ba người đàn ông cười ha hả. Rõ ràng là không có sự phẫn nộ của Trần Anh Muội ra gì. Ngay lúc này, Thẩm Huyền Dung cầm một con dao gọt hoa quả xông ra. Không một ai trong các người được phép rời đi, bằng không bà đây sẽ tiễn các người đi gặp Diêm Vương bằng một nhát dao. Mấy gã đàn ông sức dài vai rộng lại đi bắt nạt một người phụ nữ. Như thế thì có gì hay ho chứ? Con dao gọt trái cây sắc lẹm phản chiếu ánh sáng lạnh lẽo. Đám lưu manh nhất thời không dám manh động. Lúc này, Tinh Tinh ở trong nhà đang quan sát tình hình bên ngoài. Cô bé nhanh trí và mau lẹ gọi điện báo cảnh sát. Bà ngoại ơi, bà ngoan ngoãn ở nhà đừng chạy đi đâu nhé. Con phải đi tìm chú Hai và mọi người đến giúp đỡ. Tinh Tinh, con không được ra ngoài đâu. Bên ngoài nguy hiểm lắm. Các chú cảnh sát bảo là họ sẽ đến ngay thôi. Bà ngoại yên tâm đi. Con chạy nhanh làm đó. Nói rồi, Tinh Tinh co chân chạy vụt ra ngoài. Nhanh chóng chạy ra khỏi sân. Mẹ Tinh Tinh, chị mau quay vào trong khóa cửa lại đi. Đồ mặt dày vô liêm sỉ. Tên cầm đầu đám lưu manh bất ngờ đưa tay về phía Trần Anh Muội, muốn khống chế Trần Anh Muội trước. Trần Anh Muội đã có phòng bị từ trước nên né sang một bên, cầm lấy cây gậy gỗ ở góc tường. Hai bên cứ thế giằng co một lúc. Thẩm Uyển Dung bất ngờ lao nhanh về phía nhà bếp. Giây tiếp theo, cô ấy bưng nồi dầu nóng đã đun sẵn trong bếp, tạt thẳng vào người ba tên kia. Anh, bà đây xem có làm các người bỏng rát không cái đồ tồi này. Ai còn dám manh động nữa thì tôi sẽ chiên dầu luôn cái gốc rễ của hắn. Ba tên lưu manh ngã lăn ra đất, gào thét vì đau đớn. Lúc này Tinh Tinh đã tìm thấy Thẩm Thiên Họa và kể lại tình hình cho chú nghe. Thẩm Thiên Họa tức giận đến mức máu dồn hết lên não. Chú nhanh chóng chạy về nhà. Vừa lúc tới nơi thì một chiếc xe cảnh sát dừng lại cách nhà Trần Anh Muội 10 mấy mét. 4 viên cảnh sát bước xuống xe, chạy nhanh về phía cổng nhà cô. Ai đã báo cảnh sát? Cháu báo cảnh sát ạ. Chú cảnh sát ơi, là cháu đã báo cảnh sát ạ. Các chú mau bắt hết người xấu đi ạ. Tinh Tinh, con báo cảnh sát từ lúc nào thế? Con đã báo cảnh sát trước khi chạy ra ngoài rồi ạ. Tinh Tinh, con khá thật đấy. Dưới sự quát tháo của cảnh sát, ba tên lưu manh không còn vẻ hống hách nữa, sắc mặt trắng bệch. Những chỗ bị dầu nóng bắn vào nổi lên những nốt phồng rộp lớn nhỏ, nhìn vào thật kinh hãi. Chuyện này là sao? Anh nói đi xem nào. Tôi đang ở trong nhà thắng mỡ lợn, bọn chúng xông vào nhà chúng tôi nói là muốn chém chết chúng tôi. Trong lúc cấp bách, tôi không biết làm sao mà để dầu bị đổ ra nữa. Anh ta nói với vẻ mặt không đổi sắc. Ba tên lưu manh kích động muốn phản bác, nhưng lại bị cảnh sát ngăn lại. Tất cả ngồi xổm xuống cho tôi. Ai cho các người cử động? Những gì tôi nói đều là thật. Không tin các anh có thể hỏi chị dâu tôi. Đúng vậy, chúng tôi không có làm gì cả. Là bọn họ cứ đòi xông vào nhà tôi chém người. Những đồng bọn còn lại của các người đâu? Chạy đi đâu rồi? Làm gì có đồng bọn nào, chỉ có 3 đứa tôi thôi. Chỉ có 3 người. Chẳng phải người báo án nói có đến 10 mấy người sao? Thật ngại quá. Con bé vẫn chưa biết đếm thạo lắm. Cảnh sát gật đầu tỏ ý có thể hiểu được. Sau đó, Trần Anh Muội kể lại việc 3 tên lưu manh giả vờ làm khách như thế nào, việc chúng cố ý đập phá máy sát gạo ra sao, cũng như việc sau đó xảy ra xung đột thế nào, đều khai báo một cách rõ ràng. Đồng chí cảnh sát, em chồng tôi nó còn trẻ chưa hiểu chuyện. Vì để bảo vệ tôi nên mới ra tay. Chắc là sẽ không truy cứu trách nhiệm của cô ấy chứ. Cảnh sát còn chưa kịp trả lời, Thẩm Uyển Dung đã an ủi Trần Anh Muội. Chị dâu, chị yên tâm đi, đây gọi là phòng vệ chính đáng. Cô cũng biết nhiều đấy nhỉ? Đương nhiên rồi, pháp luật là vũ khí tự vệ của những người dân thường như chúng tôi. Cháu chắc chắn phải dùng vũ khí pháp luật để bảo vệ chính mình rồi. Đồng chí cảnh sát, bọn họ đại khái sẽ bị nhốt bao lâu à? Sẽ không phải chỉ nhốt vài ngày rồi thả ra đấy chứ? Anh xem, gia đình tôi toàn là người già, trẻ nhỏ và phụ nữ. Sau này nhỡ bọn họ quay lại báo thù. Cảnh sát dứt khoát đưa ra câu trả lời. Hiện nay đang là thời kỳ trấn áp mạnh mẽ, bọn chúng dám cả gan gây án trong lúc này, mang theo hung khí có ý định gây thương tích, lại còn trêu ghẹo phụ nữ. Chúng tôi sẽ không nương tay với chúng. Vậy còn kẻ đứng sau sai khiến chúng thì sao? Kẻ sai khiến bọn chúng, liệu có phải trả giá trước pháp luật không? Chuyện này chúng tôi phải về thẩm vấn đã. Cô yên tâm, chỉ cần điều tra ra có kẻ chủ mưu đứng sau, chúng tôi nhất định sẽ khiến hắn phải trả giá tương xứng trước pháp luật. Hôm nay may mà các anh đến kịp lúc. Là con gái cô lanh lợi, biết gọi điện báo cảnh sát. Lúc nhân viên trực tổng đài nhận được điện thoại, con tưởng là trò đùa nghịch của trẻ con đấy. Trần Anh Muội mỉm cười xoa đầu Tinh Tinh. Vừa rồi khi thấy Tinh Tinh chạy ra khỏi nhà, chị đã đoán là con bé đi tìm Thẩm Thiên Họa rồi. Nhưng chị không ngờ Tinh Tinh trước khi ra khỏi nhà đã báo cảnh sát rồi. Lúc này chị đột nhiên nhớ ra điều gì đó, bước nhanh đến trước cửa phòng Trần Lão Thái.
Mẹ ơi, mở cửa. Bà ngoại ơi mau mở cửa đi ạ. Khoảng nửa phút sau, cửa phòng mới được mở ra. Trần Lão Thái với sắc mặt khó coi xuất hiện sau cánh cửa. Còn chưa kịp nói gì, thì mắt tối sầm lại rồi ngã nhào về phía trước. Anh, mẹ, mau để bà nằm phẳng xuống. Trần Anh Muội dưới sự giúp đỡ của Thẩm Thiên Họa đã đặt Trần Lão Thái nằm phẳng trên sàn. Thẩm Huyền Dung tiến hành kiểm tra. Khoảng 2 phút sau, cô ấy vừa lo lắng vừa bình tĩnh nói với Trần Anh Muội: bác gái chắc là tim có vấn đề rồi. Mau đưa bác gái đến bệnh viện để kiểm tra kỹ hơn. Trần Anh Muội lập tức đưa tay ra đỡ lấy Trần Lão Thái. Thẩm Thiên Họa cõng Trần Lão Thái lên, vội vã bước ra ngoài. Tinh Tinh, con ở nhà đợi mẹ, phải ngoan đấy. Con sẽ ngoan mà. Trong quá trình chờ đợi, Tinh Tinh đi vệ sinh một lát. Lúc đi ra thì Thẩm Thiên Họa đã trở về rồi. Chú ơi, mẹ và mọi người đâu rồi à? Mẹ cháu và mọi người đưa bà ngoại đi bệnh viện rồi. Chúng ta ở nhà đợi họ về nhé. Tinh Tinh gật gật đầu, quay đầu nhìn lại, phát hiện xe cảnh sát bên ngoài đã không còn nữa, mà xe máy của mẹ vẫn còn đậu ở nhà. Cô bé liền đoán ra ngay, chắc là một chú cảnh sát đã lái xe cảnh sát đưa mẹ và mọi người đến bệnh viện rồi. Nhìn ba chú cảnh sát còn lại trong sân, Tinh Tinh gãi gãi cái đầu nhỏ, xoay người lao vào trong bếp. Một tập xem chưa đã thèm. Video ghi mở trang chủ còn có thể xem thêm 5 tập nữa đó.